Xin kính chào quý cô bác, anh chị, các bạn và các em. Một ngày bình an sẽ đến với tất cả mọi người. Trân trọng giới thiệu đến quý vị tác phẩm Cà phê cùng Tony của tác giả Tony Buổi Sáng. Bây giờ xin mời quý vị cùng lắng nghe chương 11 và 12. Chương 11, Unbreak. Có nhiều độc giả gửi thư nói anh tổng show hình cho coi đi. Lỡ hứa cứ đủ 1.000 độc giả thì show mẹt một lần. Nhưng thú thiệt là hẻm có nhiều hình, vì tổng vốn là a camera shy. Tức người thấy máy chụp hình thì trở nên rụt rè, ngượng ngùng và không còn tự nhiên nữa. Nên chụp hình nào cũng thấy nó đẹp một cách giả tạo thế nào ấy. Post lên thì mọi người bảo là Photoshop, chứ người đâu đẹp thế. Trên trang Facebook của mình, đoạn khai About Me, tổng tự khai là đẹp như tranh vẽ, nhưng cư dân mạng không ai dám ném đá vì đúng quá, vì vấn đề là ai vẽ. Nên thôi thì miêu tả cho mọi người nắm nhé, vậy đi cho dễ hình dung. Chắc ai cũng biết Lương Triều Vĩ đúng không? Theo nhiều người, anh này là tiêu biểu cho chủng da vàng vì nhìn rất Á Châu. Và chắc ai cũng biết Alain Delon đúng không? Theo nhiều người thì ông này tiêu biểu cho chủng da trắng. Anh tổng là Miss của Monsieur Alam và Lương Tiên Sinh, nên nhìn khá Tây mà cũng hao hao châu Á. Bọn Tây thì nói mày là dân châu Á, nhưng nhìn không biết chính xác nước nào. Còn bọn châu Á thì nói mày nhất định là diện con nai, vì cao to, mũi cao, mắt 2 mí và nói tiếng nước nào cũng lơ lớ, dù biết mấy sinh ngữ nhưng không chuẩn được ngữ nào. Tóm lại, nét đẹp của anh tổng là nét đẹp Miss Nationality, nhưng trong quá trình Miss có xảy ra lỗi. Chẳng hạn như cái mũi cao ngất, quặm vô như con két, 2 lỗ mũi lõ ra kiểu châu Âu lại để trên cái mặt bự chà bá gọi là mặt thịt hay là mặt mâm, rất đặc trưng của châu Á. Dáng cao ráo trên 1m8 nhưng lưng hơi gù kiểu tể tướng Lưu Dung, mix với thằng gù nhà thờ Đức Bà Paris. Còn làn da thì trắng, men mét, hơi xanh xao, kiểu mấy ụ pa, nhưng lại trổ đồi mồi như Tây, lại có mụn bọc kiểu cư dân các nước ven xích đạo. Ngồi họp mà nghe phát biểu nhảm là anh tổng ngứa tay vân vê mấy cái mụn. Khó chịu quá thì tổ chức nặng luôn, có khi nó bắn thẳng sang người ngồi kế bên. Thêm cái mặt bị gãy nữa chứ, gãy cúp, tiếng Anh gọi là broken face. Bất chợt trong đầu vang lên giai điệu của Tony Braxton ca Unbreak my face, unbreak my face, say you love me again, undo this hurt. Dịch: xin đừng làm gãy cái mặt của anh, xin đừng làm gãy. Hãy nói em sẽ yêu anh thêm một lần nữa, đừng làm tổn thương, đừng mà. Ngày 21 tháng 6 năm 2013, coi mắt. Truyện ngắn được bầu chọn là một trong 10 truyện ngắn hay nhất mọi thời đại. Nàng là con gái rượu của một gia đình trăm anh phế thiệt ở thủ đô, xinh đẹp tuyệt trần, môi đỏ như máu, da trắng như tuyết, tóc vàng như nghệ, giỏi giang khôn tả, ăn học vừa chính quy vừa tại chức, mãi đến 30 cái xuân xanh mới nhớ nhiệm vụ thiêng liêng của phụ nữ là lấy chồng. Bèn thảng thốt đi tìm một nửa còn lại. Nàng tất tả đi du lịch, đi toàn vé hạng C, mong làm quen với bậc không doanh nhân, cũng là đứa sang trọng mới ngồi ở khoang này. Cứ 2-3 tuần nàng lại ra sân bay để tìm chồng, leo lên rất nhiều phi cơ, nhưng toàn xui xẻo, ngồi cạnh tụi mà nàng cho rằng rất nhảm nhí, không xứng với nàng. Lắm khi vừa leo lên máy bay, nàng nhìn quanh xem có ai hay ho không, vẫn không, thế là nàng khóc.
Anh cũng là bậc đại trượng phu, lưng 6 tấc rộng, thân 15 thước cao. Hỏi diện tích của anh lớn hơn diện tích Từ Hải bao nhiêu cm vuông? Nổi danh như cồn ở đất phương Nam vì tài võ nghệ thao lược và văn chương khét tiếng. Chỉ tội lưng hơi gù một tí, nhưng anh hay an ủi lưng gù nhưng tấm lòng chân thật, kiểu Lưu Dung. Anh và nàng gặp nhau ở một quốc gia xa xôi, tình trong như đã mặt ngoài còn e. Anh bèn sấn tới đưa cái cạc rồi khen nàng đẹp. Nàng cứ giấu mãi khuôn mặt đỏ bừng trong làn tóc vàng như nghệ lõa xõa. Nàng thích anh thật rồi. Rồi anh theo nàng về ra mắt bố mẹ, biệt thự rất to và có cái cổng rất cao trên một con phố rất hẹp, của một trong 5 cái cửa ô cổ kính. Bố nàng là giáo sư tiến sĩ về văn học dân gian Việt Nam, chuyên sưu tầm về và ca dao tục ngữ của 53 dân tộc còn lại, trừ người Kinh, vì có nhiều tiến sĩ khác sưu tầm rồi. Mẹ nàng cũng là tiến sĩ giáo sư về tàu điện ngầm, đào tạo ở Liên Xô trong thập niên 70, nên sau khi về nước trở thành chuyên gia nội trợ giỏi. Trong nhà, số lượng tủ sách và tủ rượu là ngang nhau. Các vật dụng trong nhà được sắp xếp theo hệ nhị phân một cách khoa học đến mức mà người thấp hơn trình độ đại học vào nhà có thể bị hoa mắt và không tìm được chỗ cũ sau khi sử dụng xong. Nghe đồn lúc XXX để sinh ra nàng, ông bố và bà mẹ đã phải tính toán hàm số, vẽ bao nhiêu là sơ đồ, đưa ra rất nhiều giả thuyết và chứng minh rạch ròi. Vào đúng thời khắc đã được lập trình ấy, bà tiến sĩ điện ngầm liền hạ sinh ra nàng, bầu trời nhan sắc vì có thêm một ngôi sao lung linh tỏa sáng. Nàng lớn lên trong vòng tay yêu thương của gia đình, các giáo sư viện sĩ, cầm kỳ thi họa đều giỏi cả. 8 tuổi đã thuộc lầu tứ thư và 10 tuổi thì ngũ kinh cũng rành rọt. 13 tuổi giải nhất cắm hoa toàn thành và 14 tuổi đoạt giải nhì trong cuộc thi mũi thiêu đẹp toàn quốc. Vừa trang trí bánh kem, vừa gảy đàn bầu, vừa ăn vừa thổi sáo, vừa ngủ vừa kéo violon. 3 lần vừa đi chợ vừa bắt cướp chỉ với quả chuối đang ăn dở trên tay. Nàng ném một phát bọn cướp đạp phải lăn đùng ra giãy giụa. Nàng đa tài đến mức nếu Thúy Kiều sống lại cũng phải ghen tị. Bước ra sông Tiền Đường thốt lên rằng trời đã sinh ra Kiều mà còn sinh ra Tuyết. Nói rồi học máu chết, chắc lộn qua chu du chứ Kiều nào có đố kỵ như thế. Còn anh thì nào có kém cạnh gì, sinh ra và lớn lên ở một tỉnh miền Tây Nam Bộ, anh nổi tiếng thần đồng từ bé, rạng danh vùng sông nước châu thổ. Lên 14 tuổi, vừa mới dậy thì, vỡ giọng, anh đã đoạt ngay giải tiếng hát người leo dừa toàn Bến Tre. Anh cứ leo lên đỉnh cây dừa và ngồi hát vang trên đó, hái từng quả dừa ném xuống sông kêu bủm bủm văng nước đầy mặt ban giám khảo. Nên ban giám khảo năn nỉ nói thôi mày xuống giùm tao cho mày giải nhất. 3 lần leo lên sắp tới đỉnh Olympia thì cả 3 lần đều bị đau răng, bèn bỏ cuộc. Anh còn là quán quân giải bơi lội vượt sông Vàm Cỏ mở rộng. Lưu ý là Vàm Cỏ Đông chứ không phải là Vàm Cỏ Tây đâu đấy nhé. Và đồng thời đoạt giải cầu thủ có gương mặt khả ái nhất trong cúp tranh vô địch bóng chuyền toàn quốc. Anh đã lên ngôi về mặt nhan sắc trong một rừng các quần đùi áo số, mồ hôi mồ kê nhuễ nhại. Đội bóng của anh đoạt luôn giải phong cách vì không có màn rượt đuổi trọng tài. Ở nước ta, các trận đấu thể thao trừ cờ vua cờ tướng, còn lại từ bóng đá, bóng rổ, cầu lông, bóng bàn thường có hơi hướng thi đấu võ thuật giữa đội ngũ cầm còi và các người chơi sau mỗi trận đấu. Nên trọng tài ở ta, tiêu chuẩn đầu tiên là phải có khả năng chạy nhanh nếu muốn sự nghiệp cầm còi lâu lâu một chút. Cũng đã mấy lần nàng dắt vài chàng mà nàng có vẻ hơi ưng ra mắt bố mẹ.
Ông bố sau khi kiểm tra IQ tổng quát với hàng loạt các bài trắc nghiệm trên phòng khách, thì tới lượt phải nhảy xuống nhà bếp thi vấn đáp với bà mẹ. Bà mẹ thường kiểm tra khả năng phản ứng nhanh nhạy của ứng viên với việc chửi phủ đầu lúc ứng viên vừa ngồi xuống. Kiểu như hôm nay mày trốn vợ sang đây à? Hầu hết các chàng trai đều bị đánh trượt do quá bất ngờ, kiểu Mỹ Tâm, "Oh first kiss, you make me happy, you make me crazy." Mặc dù nàng cũng chuẩn bị rất kỹ cho các ứng viên bằng một bộ đề có một số câu hỏi thường gặp, các dạng trả lời kiểu thi bằng lái xe, ví dụ không cần đọc, cứ có chữ tất cả là đánh dấu vào, hay câu nào dài nhất là đáp án đúng. Lúc các ứng viên thi thố tài sắc, nàng thường tổ chức việc quét sân, hòng hóng hớt nghe chuyện. Thế nhưng trí tuệ của nàng không thể nào lường trước được mưu mẹo của hai bậc sinh thành, để rồi cứ lần hồi nhìn từng chàng một, dắt xe ra khỏi nhà, chân bước liêu xiêu, đầu không ngoảnh lại, bỏ mặt sau lưng thềm đầy nắng, lá và người con gái xinh đẹp với chiếc chổi tre hờ hững trên tay. Khi bóng dáng của ứng viên vừa khuất đầu phố, nàng buông chổi, òa khóc, nước mắt nước mũi ràn rụa như một đứa trẻ. Thật ra thì ông bố bà bô cũng nóng lòng không kém. Mấy chục năm đi đám cưới người ta, chỉ mong một ngày tổ chức rình rang để thu lại. Ông tiến sĩ nhậm tính thời bao cấp thôi coi như bỏ qua. Sau vụ lạm phát 700% giữa thập niên 80, giá trị đồng tiền không biết bao nhiêu để quy ra thóc hiện tại. Trước năm 2000, hai ông bà đã đi 362 đám cưới, mỗi đám 50.000, sau là 100.000 với 214 đám từ đầu năm 2008 đến nay do việc mất giá của đồng Việt. Họ đã phải tăng tiền mừng lên 200.000, tổng cộng có 37 đám. Chi phí riêng cho việc cưới xin đã có sẵn trên file Excel trong máy điện toán trong phòng làm việc của ông. Mong thu hồi vốn, bà tiến sĩ điện ngầm cầu nhàu, đổ cho ông tiến sĩ văn học đã đưa các câu hỏi quá khó, đánh đố làm trượt hết tất cả các thí sinh tiềm năng. Ông tiến sĩ văn học thì khăng khăng lỗi là do bà, dẫn chứng là xưa nay học trò thi trượt đều là ở vòng vấn đáp. Sau nhiều đêm trằn trọc suốt đêm nghe tiếng sông Hồng thở than, ông bà bèn hạ mức độ khó của đề thi xuống. Các câu hỏi được ông lập tức cắt bớt, theo hướng có luyện thi thì có đậu. Bà quyết định sẽ thôi không hỏi những câu cắt cớ nanh nọc nữa. Họ lo lắng cô con gái rượu của họ để lâu có thể biến thành cồn không bán được. Đã mấy tháng trôi qua, họ chẳng thấy bóng dáng của ứng viên nào. Mãi đến hôm nay, nghe đứa con gái báo sắp có người bạn về thăm bố mẹ, ông bà tỏ ra mừng vui hớn hở khôn xiết. Từ sáng, bà tiến sĩ điện ngầm đã trang điểm thật kỹ, vận bộ áo dài màu tím hoa cà có thêu con rồng bay từ đầu gối tới tận vai, tóc uốn mấy lọn hất ngược ra sau. Ông tiến sĩ văn học diện bộ com lê màu kem, chiếc áo sơ mi màu hồng cánh sen và chiếc cà vạt màu xanh nước biển. Sự đối lập biền ngẫu chan chát trong việc pha màu được ông suy diễn sẽ tạo ấn tượng mạnh. Ông pha sẵn một ấm chè sang tuyết thật to ngồi đợi. Sốt ruột, lâu lâu lại nhìn đồng hồ. Hà Nội mùa thu năm này sao lạ quá. Mưa đổ tầm tã, cả ngày chưa dứt. Nước bắt đầu không rút kịp, dâng lên ngập vỉa hè. Ông lo lắng thằng con rể tương lai trong phương Nam lặn lội ra, không biết có bị nước ăn chân không. Bà tiến sĩ thì cầm sẵn chai thuốc đét ngồi đợi. Định bụng thằng nhỏ vừa vào là lao đến, kéo quần nó lên, bôi thuốc liền. Bà hiểu rất rõ tác hại của bệnh nước ăn chân, phải kiên quyết phòng hơn là trị. Máy bay chờ anh phải lượn lờ trên không trung một lúc, rồi đợi mưa bớt nặng hạt, phi công liền cho rẽ mây đáp xuống phi trường. Vừa mở cửa máy bay bước ra, anh chợt thảng thốt vì bên em là biển rộng.
Phía trước phòng đợi, các doanh nghiệp nhanh chóng trang bị đội thuyền ghe và tàu cao tốc thay thế đội ngũ taxi thường ngày. Tài xế taxi nhanh chóng được huấn luyện các nghiệp vụ lái tàu như lặn, bơi, cút. Anh đang lớ ngớ trước một rừng cơ man, nào là tàu cao tốc đang đứng đón khách thì một chiếc trờ tới. Sau hồi khẩu chiến mặc cả, anh cũng được mặc áo phao và lên tàu. Chiếc tàu nhanh chóng rẽ nước lướt qua sông Hồng. Đến đoạn khách sạn Daewoo thì diễn ra hiện tượng tắc sông, dân phương Nam gọi là kẹt thuyền. Trên đường phố, các phương tiện cơ giới đường thủy thi nhau chen lấn. Tiếng đập của cánh vịt, tiếng động cơ nổ, tiếng rú thất thanh của một em nào đó vô tình thò chân xuống nước bị cá rỉa, vang vọng một góc đường. Thấy tình cảnh không ổn, anh bất ngờ tung ra một quyết định hết sức táo bạo. Anh quyết định bơi. Cởi hết quần áo bỏ vào một bao ni lông to, anh nhảy ra khỏi thuyền, bơi về hướng nhà nàng. 1 km đầu anh bơi bướm, đường bơi của anh điêu luyện đến mức những người biết bơi đều thấy chóng mặt. Bay bướm quá! Nhưng tới mấy km sau, do sức cùng lực kiệt, anh chuyển sang bơi sải, bơi ếch, bơi tự do. Chỉ còn 100 mét nước rút thì tới ngõ của nhà nàng, anh quá mệt chuyển qua bơi chó. Bơi chó là kiểu bơi cuối cùng của anh. Tòng Ngồng đứng trước nhà nàng, trên người chỉ có mỗi một cái nây y bé xíu hình tam giác cân màu hồng phấn. Chú thích: nây y là nội y. Tự nhiên tới đoạn nhạy cảm này, cái nói tiếng Tàu, chán quá, kiểu phim Việt Nam, tới đoạn cởi đồ tắm xong thì thế nào cũng có đoàn tàu chạy qua. Anh e dè bấm chuông cửa, sân nhà đã biến thành một hồ bơi, các chậu hoa là các hòn non bộ, một đàn cá trắm và cá giết vẫy đuôi mừng anh. Nàng mừng rỡ lội nước ra mở cổng, quần sắn cao tận bẹn, chi chít ven đùi là những bông hoa nhỏ, dấu ấn của một thời bị trái rạ đậu mùa, do bà tiến sĩ quên tiêm chủng cho cháu nó. Đàn cá trông tưởng cá sấu đồi mồi, hãi quá không dám rỉa. Anh vừa lội vào nhà, bà tiến sĩ đã từ nhà bếp vọt lên, tươi cười đứng trên thềm từ bao giờ. Bà liến thoáng: Ôi, ôi anh đến thăm, phúc quá. Ông tiến sĩ giả vờ thờ ơ, mắt dán vào màn hình tivi, thật ra là đang hóng hớt chuyện ngoài sân. Ai nói câu gì ông đều nghe hết, lâu lâu lại mỉm cười vì hiểu. Trên màn hình TV đang diễn ra trận đấu bóng đá giữa đội tuyển U35 Việt Nam và U35 Mông Cổ. Sân vận động Mỹ Đình tích nước, thoát không kịp, biến thành một hồ bơi khổng lồ. Nhanh như cắt, ban tổ chức quyết định chuyển sang thi đấu bóng nước. Các cầu thủ vội vã trút bỏ xiêm y trên người, tổ chức các pha ném bóng và té nước quyết liệt vào nhau. Các cầu thủ dâng sông nước như Tài Em, Minh Phương, Tấn Tài, bơi như rái cá, trong khi đội Mông Cổ quen cưỡi ngựa thì hì hục, ngoi lên hụp xuống, chỉ mong không bị uống nước. Thẻ vàng thẻ đỏ được rút ra liên tục cho hành vi nhận nước, dìm đầu đội bạn xuống nước một cách cố ý. Đội nhà ghi điểm quá trời, trong khi đội bạn thì vừa bơi vừa khóc, chỉ mong hết giờ. Kết thúc trận đấu, bác sĩ phải đưa ghe vào sân, vớt các cầu thủ đội bạn lên khán đài nhằm hô hấp nhân tạo, vì bụng ai cũng ứ đầy nước. Các nhân viên nữ trong đội châm cứu bấm huyệt, Nguyễn Tài Thu lợi dụng tha hồ hôn môi các hot boy, cầu thủ đẹp trai đến từ xứ Thành Cát Tư Hãn. Ông tiến sĩ văn học vừa xem vừa suy nghĩ sẽ phải đối xử với thằng này ra sao, mưa gió thế này, uống ít rượu làng Vân có phải ngon không? Đầu ông bất giác nghĩ về đĩa thịt chó và vài lá mơ thơm ngát. Rồi anh cũng thay đổi xiêm y, lên nhà trên thi trắc nghiệm với ông tiến sĩ văn học trước.
Ông nhìn anh có vẻ đắc ý lắm. Mom sao mà ưa nhìn đến thế, nhìn mãi rồi cũng ưa nên lại nhìn. Nước da anh rám nắng miền nhiệt đới, trông khỏe mạnh biết bao, lại thêm mái tóc loăn xoăn trông nghệ sĩ phết. Nhìn anh, ông cứ gật gù mãi một lúc thì mỏi cổ quá nên thôi không gật nữa. Anh đang hì hục stick vào phần multiple choice, lại tẩy xóa và highlight các câu trả lời. Thỉnh thoảng ngước mắt nhìn ông cầu cứu. Ông vội gõ xuống bàn 3 cái, anh liền chọn đáp án C. Anh vốn thông minh và được đào tạo bài bản chính quy về các ám hiệu trong thi cử từ bé. Được một lúc thì anh cũng nộp bài. Ông tiến sĩ rọc phách, thói quen cứ phải cầm dao rọc phách mới công bằng, mặc dù nét chữ, giọng văn kia là của gà nhà mình. Sau đó đưa vào máy chấm, anh đạt 27/30, vừa đủ điểm D đạt, không bị giờ hỏng. Cái này ông copy từ phần thi lý thuyết của thi bằng lái xe ô tô. Anh sau đó xuống nhà dưới thi vấn đáp với nữ tiến sĩ điện ngầm. Trong lúc anh thi vấn đáp, ông tiến sĩ văn học bèn nghĩ ra cách giúp anh. Ông núp sau cái tủ lạnh, đằng hắn liên tục. Coi câu nào khó quá thì liệu ra tay giúp cho cháu nó. Còn nàng thì ngồi trong nhà bếp, trộn một đấu thóc vào một đấu gạo vào nhau, tổ chức nhặt thóc cho nó nữ tính giống chị Tấm. Thật ra tâm trí nàng rối bời, căng thẳng theo dõi câu chuyện ngoài kia. Thế anh đã có nhà chưa? Bà vừa hỏi anh vừa rót nước mời anh uống. Dạ, ý bác gái hỏi là nhà ở đấy đúng không ạ? Bà phật ý lắm. Cái anh này, tôi hỏi không nhà ở chứ là nhà gì? Dạ, ngoài một số nhà ở, cháu còn có nhà máy. Anh trả lời. Bà tiến sĩ giật mình thảng thốt. Anh bồi thêm. Dạ, ngoài nhà máy, cháu còn có nhà may. Ông tiến sĩ toát mồ hôi, vội mở tủ lạnh ra lấy một cục đá ra liếm và lau trên trán cho hạ nhiệt. Ông không ngờ nó giàu đến thế, còn nàng thì hài lòng lắm. Cứ lấy nhầm thóc bỏ vào gạo loạn xì ngầu cả lên. Bà tiến sĩ bất giác nhìn xuống cái áo dài đang mặc. Không biết có hợp thời trang không? Thằng này mà có nhà may là nó rành về fashion lắm đây. Anh đoán thế nên mới vội nịnh đầm ngay. Áo dài của bác gái đang mặc rất là đẹp. Nó thuộc về trường phái thời trang thu đông với chủ đề hoài cổ. Bà tiến sĩ điện ngầm cười hỉ hả, khoái quá đi mất. Cái thằng thế mà ranh. Bà chợt nhận ra vị thế của mình. Bà vội nghiêm túc lại. Giám khảo bây giờ hay xuề xòa lắm. Ai đời nhận xét về giọng hát trong một cuộc thi sao mai sao chổi gì đây mà cứ liến thoáng. Em hát có 2 nốt before, còn lại là rất tốt. Chị rất hài lòng về cái váy của em. Hôm nay trông em rất đẹp. Chị xin cảm ơn em. Chuyên môn không tập trung, cứ xoáy vào quần áo thế này là không ổn. Bà liền nghiêm giọng hỏi. Thế cháu có hộ khẩu thành phố chứ? Cố gắng kiếm cái hộ khẩu thủ đô cháu ạ. Ông tiến sĩ lo sốt vó. Cục đá trên tay ông dường như tan nhanh hơn, chảy nước đầy nhà. Trong nhà bếp, nghe câu hỏi nàng sợ hãi làm rơi một hạt thóc xuống đất mà cũng chẳng buồn nhặt lên. Câu hỏi khó quá, trả lời thế nào đây? Nàng biết anh không quan tâm mấy đến những thủ tục giấy tờ, trả lời không hay là bị ao mất. Anh thoáng suy nghĩ trong phút chốc, rồi mới lại từ tốn trả lời. Anh lễ phép hỏi lại cho rõ. Bác vui lòng cho cháu hỏi, có phải cái cuốn sổ ghi tên các thành viên trong gia đình đấy phải không ạ? Thế nó có quan trọng không hả bác? Anh vừa hỏi, làn mi cong chớp chớp liên hồi, nét ngơ ngác mà ta hay bắt gặp ở một người ngoại quốc cư trú tại Việt Nam lâu năm. Nói tiếng Việt quá sỏi, nhưng chẳng bao giờ hiểu nổi thủ tục giấy tờ của chúng ta. Bà tiến sĩ điện ngầm biểu môi.
Gớm, cứ làm như trên giời mới xuân ấy, hộ khẩu ai chả biết. Giờ nhá, làm gì, đi đâu người ta đều yêu cầu ngoại hình ưa nhìn và hộ khẩu thành phố nhá. Cứ như cái Tuyết nhà tôi, nó đi xin việc ở đâu người ta cũng say mê cả. Rồi bà chép miệng tỏ vẻ thất vọng lắm. Thế anh cũng nên kiếm một cô gái thủ đô mà lấy làm vợ, để có hộ khẩu nhé. Khối anh ở tỉnh chỉ mong cái đấy thôi. Anh chợt hiểu ra, líu ríu xin lỗi. Dạ cháu cũng ít ở Việt Nam nên cũng không rành mấy cái này lắm, mong bác bỏ qua. Anh vội nảy ra một sáng kiến, kéo cái giỏ sách tới, anh lấy ra đưa cho bà một cuốn hộ chiếu. Từ trong cuốn hộ chiếu ấy, vài cái thẻ rơi ra, bà nhặt lên và hỏi, thế cái gì đây? Toàn tiếng ngoại quốc. Anh đáp, dạ đấy là thẻ xanh, Green Card của Mỹ đấy ạ. Cháu không có hộ khẩu thành phố, nhưng có thẻ cư trú của Mỹ, visa 10 năm của châu Âu và thẻ PR, Permanent Resident của Hồng Kông, là những nơi cháu hay lui đến. Không biết có thể thay thế được không, nhưng cháu cũng xin dâng để bác xem qua. Nghe đến chữ thẻ xanh của Mỹ, ông tiến sĩ văn học xướng tê tái. Ông muốn đi Mỹ tham quan nhằm sưu tầm thơ, vè và đồng dao của người Anh điên từ lâu lắm rồi, nhưng chưa có dịp. Nay nếu cái Tuyết lấy được thằng này thì sẽ là cơ hội lớn cho ông. Ông vội tất tả chạy lên kệ sách, lôi cuốn English for Today ra học ngay. Ông tự nhủ từ nay ông sẽ phải trau dồi thêm tiếng Anh nhiều vào mới được. Bà Điện ngầm ngẩn tò te, từ xưa đến giờ đây là câu hỏi gai góc khiến bao nhiêu chàng trai rơi lệ, muốn xé toang cái hộ khẩu tỉnh lẻ của mình, và niềm tự hào hãnh diện bao lâu nay của người dân thành phố cũng đã bị anh xé toang. Quá sốc trước câu trả lời của anh, bà cứ luôn miệng lẩm bẩm, lẽ nào nó lại thế, lẽ nào lại thế. Lẩm bẩm hồi lâu, bà quên mất câu tiếp theo cần phải hỏi là gì, đành ngồi thừ mặt ra. Ông tiến sĩ đang cầm cuốn sách, chợt ngẩng mặt lên nhìn, sau lâu quá không thấy ai nói gì. Thi vấn đáp chả nhẽ chỉ có 2 câu, ông quyết định rút di động ra, nhắn tin mớm đề bài cho bà. Nghe tít tít, bà vội mở điện thoại di động ra xem, nắm được vấn đề, bà cười tươi thắm lại ngay. Thế cháu đi xe gì? Mercedes hay BMW? Bà vốn vẫn chịu ảnh hưởng của lối phát âm Liên Xô. Ông tiến sĩ bèn chạy xuống gần vách với nhà dưới, áp sát tai vào vách, hòng nghe cho rõ. Tên các nhãn hiệu xe bây giờ toàn na ná nhau, nghe rõ đâu phải chuyện dễ. Còn nàng thì thôi, không sục sạo thóc và gạo nữa, tập trung hết sức vào phần listening. Nàng có kinh nghiệm qua các lần thi TOEFL, chứng chỉ cờ, tức là chứng chỉ C, cũng như qua các cuộc thi thiếu nữ nói tiếng Anh giỏi toàn quận. Trong lúc anh đang hì hục cộng trừ nhân chia và lục lọi trong trí nhớ của mình nhãn hiệu những chiếc xe mà anh đang sở hữu, bà tiến sĩ điện ngầm kiên nhẫn ngồi đợi. Hồi lâu bà bèn lên tiếng phá tan im lặng. Thôi được rồi cháu ạ, bác hỏi cho biết vậy thôi, chứ gia đình bác chẳng quan trọng chuyện vật chất cả đâu. Bản thân gia đình bác là một gia đình cơ bản mà, cháu lưu ý là gia đình cơ bản đấy nhé. Bà cười giả lả, tiếp tục châm nước chè mời anh. Còn anh, hết chuyện vì tác giả mỏi tay không viết nữa. Chương 12. Many Stories. Xưa xưa, sinh viên hay truyền nhau cái chuyện cái lan và bịch bột giặt. Số là cái lan đi ra ngoài mua bịch bột giặt thai rồi về ký túc xá giặt đồ.
Tới cổng bảo vệ ký túc xá thì anh bồ đến thăm, rủ đi chơi, nên cái Lan gửi bịch bột giặt cho anh bảo vệ rồi leo lên xe đi. Anh bảo vệ do không coi ngó nên người khác lẻn vào lấy mất. Cái Lan về tiếc tiền, tức khóc và bắt anh bảo vệ đền bịch bột giặt mới. Ngày mai trên trường đồn nhau là cái Lan quê Sơn La ở phòng A217 ký túc xá vừa có thai. Tác giả cái thai là anh bảo vệ. Anh bảo vệ không chịu thừa nhận nên cái Lan nó khóc đòi tự tử. Trí thức xứ ta mà còn hiếu kỳ và tò mò vậy, huống hồ chi dân thường. Rảnh rang thì càng nhiều chuyện lắm. Ở quê thì nói chung tò mò hơn thành thị. Người nổi tiếng thì càng bị tò mò chuyện đời tư. Nói chuyện một hồi thì ai cũng quen Đàm Vĩnh Hưng và Mỹ Tâm. Và ai cũng khẳng định là có quen, biết hay tận mắt, thấy tận tai nghe, để tăng phần thuyết phục khi kể chuyện. Ở một làng quê nọ, đêm đến, hai vợ chồng nhà X to tiếng trị tội thằng con quỳ gối không được nói, cửa thì đóng, nên hàng xóm bỏ ăn bỏ ngủ bu quanh nhà, hand in hand, miệng mồm im thinh thích để lắng nghe và thấu hiểu. Khổ là tiếng được tiếng mất, có quá nhiều dấu ba chấm, do lúc đó hai đương sự tự nhiên nói nhỏ lại, đám đông ghé tai sát vách nghe không rõ gì cả. Thế là đám đông bên ngoài tự động điền vào chỗ trống cho nó hay, tùy theo khả năng sáng tạo. Cả làng cả đêm trằn trọc không ngủ, chỉ mong tin sương sớm mai ra chợ kể cho nhau nghe. Chuyện vợ chồng nhà X rì rầm cùng tiếng gà tiếng vịt kêu oang quát, tiếng chặt thịt lao xao. Đâu trưa trưa bà vợ nhà X đi chợ, gặp ai cũng nghe nói kiểu, thế sáng này vẫn dậy đi chợ cho được à? Hay mua thịt cho nó ăn làm chi em ơi, đàn ông nó vậy đó em có hầu hạ cho lắm thì nó cũng có bồ khác thôi. Chị vợ nghe xong không biết là chuyện nhà mình, tưởng chị hàng thịt có tâm sự nên chia sẻ ghê lắm. Nước mắt lưng tròng vì thương chị ấy, đi về quăng miếng thịt xuống bếp, lên nhà trên ngay để kể cho chồng nghe rằng chị bán thịt chợ mình vừa bị chồng bỏ, tội lắm anh à. Anh chồng liền gọi bạn bè qua làm xì rượu làng Vân để thảo luận đề tài khoa học cấp thôn, vì sao mấy cô hàng thịt hay bị chồng bỏ. Xưa Tony có một anh tài xế rất vui. Bữa đó đường khá đông nhưng anh không tập trung lái gì cả. Chỉ nhìn ra cái gương chiếu hậu bên phải, thấy cứ nhìn hoài nên Tony cũng nhìn theo, thì thấy một cặp hai thanh niên đang đi xe máy, vừa đi vừa chỉ trỏ bàn tán về cái xe của Tony. Nó chạy theo khá dài nên Tony nghĩ chắc là sợ nó bẻ gương hay gì đó nên anh ấy đề phòng. Ai ngờ lúc đèn đỏ ngừng lại, thấy anh tài xế hạ kính xuống, thò đầu ra nói, xe 7 tỷ chứ không phải 2 tỷ đâu Phúc ơi. Minh nó nói đúng đó. Tony hỏi chuyện gì vậy anh? Anh quen tụi nó hả? Anh nói đâu có, tại tôi nhìn qua gương, thấy hai đứa nhép miệng nói qua nói lại về đề tài cái xe mình. Tôi hiểu hết, thằng lái xe tên Phúc, thằng sau tên Minh, tụi nó nói đúng hết các chi tiết, chỉ trừ cái giá xe, nên tôi lật đật đính chính. Ngày 6 tháng 7 năm 2013, Hot Boy, Hot Girl và Hot Dog. Năm 2006, bà Iris người Hà Lan qua Việt Nam chơi và thăm Tony. Tony gặp bà ở lâu đài Windsor ở Anh vào năm 2005. Lúc đó mình cứ gặp Tây là tranh thủ tiếp thị đất nước, gặp ai cũng líu lo welcome to Vietnam, rồi nói Việt Nam hay lắm, đưa card ép lấy. Nói có qua thì email, mình sẽ đón tiếp nồng hậu, dù buôn phân chứ chả phải làm du lịch. Không quen biết gì, chỉ gặp nói chuyện một chút, vậy mà về email qua lại rồi thân thiết. Một hôm, bà Iris rủ thêm bà Catherine đi qua Việt Nam chơi luôn. Tony đưa đi bảo tàng chiến tranh, đi Củ Chi, đi Mekong Delta, chèo thuyền ăn mận,
ăn cá elephant ear. Hai bà say mê lắm, nói nước mày đẹp quá, anh hùng quá hà, tụi tao say mê rồi. Chuẩn bị đưa đi miền Trung và miền Bắc cho ngất ngây con gà Tây luôn, với bao nhiêu di sản thế giới. Trên đường về Sài Gòn, có ngang qua khu chợ ông Tạ gần ngã tư Bảy Hiền. Một bà nhát thấy bên đường là cửa hàng bán các con chó quay vàng ươm đang bị móc họng treo lủng lẳng. Mấy con khác thì còn trắng hiếu trên bàn. Một bà hỏi bán thịt gì vậy, mình chưa kịp đáp thì thằng tài xế tài lanh tài lọt nói dog dog rồi cười ha hả. Hai bà tự nhiên im lặng, một lúc sau thì khóc thúc thích. Tối đến hai bà không ăn gì. Tony mời ăn đồ ăn Việt. Hai bà kiên quyết không ăn, mặc dù hôm trước là khen ngon và ăn khí thế. Hai bà chỉ mua 2 cái bánh mì rồi về phòng khách sạn. Sáng hôm sau, bà Iris viết cái email cho Tony, nói là tối qua hai bà nhức đầu quá không ngủ được, và nói thôi đặt vé máy bay cho bà về nước sớm. Hai bà không có good mood để đi tham quan nữa, và cũng không muốn nói chuyện với người Việt nữa, vì cứ nhìn thấy những cái miệng xinh đẹp kia, từng cắn xé từng miếng thịt chó, là hai bà bị ám ảnh không trò chuyện được. Vì đối với hai bà và phần lớn người phương Tây, con chó là người bạn. Không ai ăn thịt bạn hay vui chơi với người đã ăn thịt bạn mình. Già thì khó tính, thôi thì chịu ý. Tony đặt vé cho bà đi Angkor Wat rồi nối tuyến bay về Amsterdam. Dù sao đến Đông Nam Á thì cũng nên đi Angkor, chứ già rồi sợ không có dịp quay lại. Một tuần sau về nước, bà mới gửi cho Tony một cái email khoe hình và nói ở Angkor Wat hai bà đã có một khoảng thời gian tuyệt vời. Nhắc đến Việt Nam, hai bà nói về có kể lại cho bạn bè nghe, ai cũng ngạc nhiên và trách móc sao người Việt, một dân tộc dũng cảm anh hùng lại đi ăn thịt chó. Nó là thú nuôi chứ đâu phải thực phẩm, tức các con vật được sinh sản nhân tạo và nuôi đại trà trong các farm đâu. Bà nói, truyện ngụ ngôn phương Tây có kể rằng, ngày xưa khi tất cả muôn loài được sinh ra, chó mèo vẫn còn ở trong rừng, loài người mới dụ khỉ kêu về ở chung cho vui. Loài chó có ra điều kiện là sẽ trung thành tuyệt đối, dù có đánh nó vẫn vẫy đuôi mừng. Nên mình có quyền định đoạt, tức có thể đánh chết nhưng không có được ăn thịt nó, thì nó mới theo về. Loài người hứa rồi quên, người châu Âu cũng từng ăn thịt chó, dẫn đến hành vi báo oán, tai họa dịch bệnh liên miên, có dịch chết mấy triệu người. Ai ăn thịt chó thì chó nó thấy là nó sủa dữ dội, và trước sau gì cũng bị tai ương vì lời nguyền ngày xưa. Nên bà nói, ai ăn thì ăn, nhưng mày đừng ăn nha Tony. Tony từng ăn thịt chó khí thế, từng lê la từ khu sân bay đến khu Cống Quỳnh, khu Cầu Thị Nghè, khu cư xá Bắc Hải, khu K26 Gò Vấp. Còn ở Hà Nội thì khỏi nói, Hải xồm, Hải không xồm, Tú béo, Tú gầy, Tú thật, Tú giả gì cũng ghé qua. Nên nghe bà nói vậy thấy sợ sợ, nên sau đó thấy thịt chó tự nhiên bị bad mood liền, mà trước đấy chưa bao giờ có cảm giác này. Lên mạng search và hỏi thăm thì biết thế giới hiện nay chỉ còn người Triều Tiên, Trung Quốc, một số tỉnh phía Nam Trung Quốc giáp Việt Nam và phía Đông Bắc giáp Triều Tiên, và Việt Nam là còn thói quen ăn thịt chó. Qua Hàn Quốc, mấy đệ tử bên đó nói thế hệ tụi em không ăn đâu anh à. Chỉ có thế hệ cha chú, lúc đó Hàn Quốc còn nghèo và còn đói nên mới ăn. Giờ nhiều thực phẩm quá nên tụi em chủ yếu ăn hải sản và các loại rong biển. Và thằng Khang còn bảo, em nghe nói các nhà khoa học giải mã ADN của chó, nó là động vật giống con người nhất, hơn cả khỉ, nên đạm của chó vào cơ thể sẽ được hấp thu cực nhanh, nhưng cũng có nhiều phản ứng như co giật, sùi bọt mép sau khi ăn thịt chó do có sự tương hợp khi ăn thịt đồng loại.
Thường gà sẽ không ăn thịt gà, chó không ăn thịt chó, heo không ăn thịt heo, dù chúng ăn tạp như thế nào đi nữa. Do sự dị ứng tương hợp này, mình chợt nhớ lời bà Iris thấy buồn. Rồi gần đây, vì nhu cầu ăn thịt chó tăng cao, lượng chó bắt trộm từ Thái Lan, Lào và Campuchia ùn kéo sang Việt Nam qua cửa khẩu cầu treo Hà Tĩnh. Từng đoàn xe chở chó, ánh mắt con nào con nấy thống thiết nhìn lại cố hương lần cuối trước khi tập kết rồi hóa kiếp tại bờ đê sông Hồng. Khổ thay phận chó Miên chó Lào, tưởng được êm ấm trên những thửa ruộng bậc thang, được vui đùa mỗi chiều bên dòng Mê Công, tung tăng bên nương rẫy với các bạn có cái tên nghe nan ná. Ốm chảo bay ra biển thì, trong cái chiều định mệnh đang lang thang vui đùa trên đường quê thì bị sợi dây lòng thòng của hai tên đi xe máy thít cổ một phát, lôi lên xe trong tích tắc. Rồi tập kết hết lên xe có song sắt phía sau, thành hàng hóa xuất khẩu sang quốc gia láng giềng. Chúng chỉ biết kêu lên ăn ẳng, ánh mắt buồn xa xăm trên con đường gập ghềnh, để lại sau lưng là những nhà sàn với khói bếp lam chiều. Những đứa trẻ đứng khóc miếu máu vì nhớ bạn vằn bạn vợn. Những ông cha bà mẹ đi khắp núi rừng để tìm về, cứ ngỡ chúng hôm nay mãi săn chuột mà đi lạc ở nơi đâu. Tony qua Lào, vào nhà bạn chơi, thấy một con chó đẹp, chạy đến vân vê. Các bạn nhìn mình với ánh mắt nghi ngại, nghĩ mình thèm. Rồi tin ở Nghệ An trộm chó bị đám đông dân làng đánh chết, cũng bỏ vào bao tải đập chết trên giống như trộm chó đã làm với chó. Nói cho mày chừa, có chừa được không khi nhu cầu thịt chó vẫn cao ngất? Có cầu thì ắt có cung, có chừa được không khi hàng quán thịt chó vẫn đông khách thâu đêm? Cô em Nam Định xinh xinh Tony gặp một lần, vẫn có thói quen dùng tay cầm đùi chó gặm từng miếng và khen không biết chó vùng nào ngọt thịt quá. Từng sợi thịt chó vẫn dắt vào kẽ răng khi em cười. Có ông ngồi bên cũng bị dắt răng, bèn lấy tăm xỉa ra rồi nuốt lại vì ngon quá thấy tiếc. Trên mạng diễn ra cuộc tranh luận gay gắt. Có người nói sao mạng người rẻ hơn mạng chó, nhưng cũng có người cãi lại tại tụi nó ăn cắp. Hành vi ăn cắp cần phải trừng trị. Thói quen của cô Tấm ăn sâu vào dân mình, cứ phải cắt đầu làm mắm thì mới hả dạ. Một mạng người đã ra đi để phục vụ cho nhu cầu nướng riềng xả lá mơ, sáo măng, rựa mận, hấp hành. Cho những nam thanh nữ tú, những hot boy, hot girl ở thành phố. Họ không biết rằng khi ăn thịt chó, họ đã phạm phải một lời nguyền từ rất xưa, khi con người còn là đồng đẳng với chó, với muôn loài. Nếu dân ta không có thói quen ăn thịt chó nữa, thì làm gì có trộm chó, rồi bị quánh chết tang thương. Yêu thương nhau, yêu thương muôn loài, quây quần chia sẻ niềm vui nỗi buồn với nhau, có phải hay hơn không? Chợt văng vẳng câu thơ Tố Hữu. Có gì đẹp trên đời hơn thế nữa, người yêu người, người sống để yêu nhau. Có khi nào bên miếng dồi chó thơm phức và ly rượu cay nồng, chợt nhớ ai đó vì miếng ăn này mà phải bỏ mình. Thôi không thương chó thì hãy thương người, cũng là người Việt, cũng con cháu lạc hồng, cùng màu da giọng nói với nhau, ai nỡ. Chương 12 của tác phẩm Cà phê cùng Tony xin được phép dừng lại ở đây. Hẹn gặp lại quý vị vào lúc 5 giờ 30 sáng trên kênh Cô Khanh Đọc Truyện và lúc 20 giờ trên kênh Truyện Mới Mỗi Ngày. Xin chào.